Dạ chắc tụi em đi uống cà phê đi rồi có về dọn nhà thờ ấy chị ngay. Chứ chị từ đó chị vô luôn. Dạ. Dạ. Dạ dạ. Như đó để tụi em thắp vào bầu rồi ôm trước rồi tụi em về gò bầu thắp chị. Còn chờ dạ. Dạ. Rất bởi vì chị Đà Nẵng chị vô đây ít nhất là cũng ở tầm tiếng rưỡi. Tiếng rưỡi đó chị. Tiếng rưỡi đó. Dạ, tiếng rưỡi đó. Khúc đây đi có hết rồi. Kiểu đó nè, chị nám hiểu được nám gì cũng được. À có, từ từ.